Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một bạn người mẫu và Ly sẽ tiến hành tẩy mái tóc này lên level 10 và chúng ta sẽ làm một màu platinum, một màu mà sáng nhất trong tất cả các phương pháp tẩy tóc. Và cho bạn người mẫu lên em.